Nhắc tới whisky Nhật, chúng ta bắt buộc phải kể tới người cha vĩ đại có tên là Masataka Takesuru. Câu chuyện tôi sắp kể tới cho bạn sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận về whisky Nhật khi mà ông là người khai sinh ra hai thương hiệu rượu whisky lớn nhất tại Nhật, đó chính là Yamazaki và Nikka. Sinh ra vào năm 1894 trong một gia đình có truyền thống nấu sake từ năm 1733. Có thể nói ngoài máu ra thì rượu đã chảy trong huyết quản của Takesuru. Vào năm 1918 thì ông đã đi du học Scotland, ông theo học ngành hóa học tự nhiên và trưng cất tại đại học Glasgow. Học thì đi đôi với hành, và Takesuru đã đi thực tập tại 3 nhà máy rượu tại Scotland. Những ghi chép của Takesuru đã trở thành hướng dẫn trưng cất rượu whisky duy nhất tại Nhật lúc bấy giờ. Ông gia nhập Kotobukiya Limited vào năm 1923, cũng là năm Yamazaki thành lập đầu tiên. Sau 10 năm làm việc tại Kotobukiya, Takesuru rời khỏi công ty để đến với vùng Hokkaido, nơi có khí hậu lý tưởng nhất để làm rượu whisky vì nó rất giống Scotland. Và tại đây thì đã khai sinh ra đối thủ trực tiếp của Suntory là Nikka.